nhìn mớ rau dớn này ngon quá mà còn non nữa. Tầng này cũng đã đủ ăn cho cả gia đình mình rồi. Thôi bây giờ mình đi cắt rau lợn, sau đó về nấu ăn, còn đón con trai về.
vàng là 200 lít của mình để
nó đi này.
chơi nhá. Không. Đi ra ngoài mua đồ chơi. Đi ra ngoài kia mua đồ chơi chơi. Đi. Cái này này con. Máy bay trực thăng. Con thích cái máy bay đấy à? Chọn đi, em thích cái nào hơn để mẹ mua. Hai chục trăm một cơ chục trăm. Cái này có 2 cánh à? À 4 cánh. Thế nào? Đấy, chạy bóng pin à? Tôi mua cái này trước. Con không thích ô tô à? Em chỉ hỏi cổng này là cổng 1 à? Cái ô tô nhỏ thế này mà sao giá của nó lại đắt thế nhỉ? Không, em chơi trong đấy mà có gì? Gì đây? Lấy một con thôi. Đó. Rồi. Đây con. Chị không biết rồi đợi tí lên xe nhé. Muốn cái gì nữa? Đưa đi kia. Sao? Muốn. Mua xe máy cảnh sát chứ. Con lấy màu nào? Con chọn màu này. Máy bay nhá. Chọn màu đi. Màu này chứ. Thế đi ra đây để mẹ thực hiện. Nhìn lại cho em ấy. Mẹ ơi. Mẹ. Mẹ ơi. Chị ô tô để tắt mới không? Đến giờ này mà Duyên vẫn chưa đưa con đi tiêm về là sao chứ? Mình đã gọi điện cho cô ấy rồi mà. Thôi mình cứ nấu ăn dần. Lúc nào Duyên đưa con về thì cả nhà mình cùng nhau ăn cơm vậy. Hôm nay mình hái được cây rau dớn này, ăn cũng rất là ngon đây. Lát nữa mình sẽ xào món này.
rau như vậy chắc phải ăn 2 bữa mới hết được. Rau này Duyên cũng rất thích ăn đây. View suối đấy có nhiều thật đấy.
Mình nghe thấy tiếng con xe máy. Trai bố về rồi sao? Ra đây bố đón con này. Đi đường xa nên em và con cũng về hơi muộn anh ạ. Để con đi tìm có đau không? Hôm nay con tiêm ngoan lắm anh ạ. Không khóc đâu. Anh cũng đang nấu ăn. Vậy á? Em cất xe rồi vào em nấu nốt cho. Thế á? Nào, con ra đây một xem nào. Máy bay có đi được không có? Ngoan lắm. À, bố cho con ngồi xuống đây để chơi nhá. À, con ngồi đây chơi nhá. Để bố ra kia bố đang nấu ăn gần xong rồi. Thôi anh với con cứ chơi đi. Để lấy em nấu nốt cho. Còn mỗi cá thôi, anh cũng rán cá xong rồi đấy. Vợ chồng mình ăn cơm cùng với con cho nó sớm kiểu muộn. Xong còn tắm giặt nữa. Mẹ mua đồ chơi cho con à? Con ngồi sẵn lên đây, mũi đốt con. Con bỏ dép ra. Hôm nay bố làm món trứng hấp xong rồi cơm cho con đấy. Con thích ăn không? Bố sợ thế. Đấy. Trong quân đội của bố cũng có máy bay đấy. Con có thích đi bộ đội không? Sau này con lớn con đi bộ đội nhá. Bố con rồi mình ăn cơm nhá. Nào con đứng lên con xem này. Anh cho lợn gà ăn xong hết rồi chứ? Anh cho chúng ăn no xong hết rồi. Trứng hấp của con đây. Rồi, lúc bố gọi điện cho mẹ con thì mẹ con cũng bảo lấy trứng hấp cho con đấy. Vâng. Con nói là thích ăn anh ạ. Con vào đây bố lấy cơm cho con ăn nhé. Hôm nay anh đi lấy rau mon để mà cho lợn ăn, mà anh thấy ngoài kia bờ suối có cây rau lớn non mà nhìn ngon quá, anh cũng hái một ít để nhà mình ăn. Có nhiều không anh? Để hôm nào em hái mang ra chợ bán. Cũng có nhiều đấy. Và anh cũng có thấy cũng có người ta cũng hái trước đó rồi. Vậy à? Đây anh lấy trứng cho con đi. Con ăn nhiều vào để cho con lấy nữa chứ. Trứng hấp bố hấp ngon lắm. Quên ăn Con nhiều ăn nhé. cơm trứng cho nó cao nhá. Bố thổi đã, không nó nóng. Để con ăn kìa này. Anh ăn cơm đi. Con bây giờ đã đói rồi đấy. Vâng. Hôm nay đến đó thì cũng cho con uống tạm hộp sữa anh ạ. Con để chân lên trên bàn ghế đấy. Làm bụi để đốt. À, hôm nay con đi tiêm mũi tiêm gì vậy ạ? Hôm nay con tiêm phòng ho, bạch hầu, ho gà uốn ván anh ạ. Bác sĩ nói rằng mũi tiêm này cũng sẽ có thể khiến con bị sốt đấy. Nên hôm nay vợ chồng mình cũng chịu khó thức khuya để theo dõi con anh ạ. Thì con đi tiêm về vẫn còn khỏe mạnh như này thì vui rồi. Vâng, nhưng mình vẫn phải theo dõi đã. Nếu con sốt thì mình cũng phải chườm khăn hoặc là cho con uống thuốc hạ sốt anh ạ. Thôi em ăn cơm đi, kiểu muộn rồi đấy. Vâng.
em ăn đi. Vâng. Đây bố lấy trứng thêm cho con ăn này. Con ăn con trứng thấy ngon không? Nhìn con ăn ngoan quá em ạ. Dạ bố ơi, ăn cơm trứng ngon quá. Thế con ăn nhiều vào nhá. Bố vẫn còn hấp nhiều trứng lắm đấy. Con dài lớn thật rồi. Này em này, lát nữa ăn cơm xong thì em và con đi tắm đi, còn lại thì anh dọn dẹp đây. Bởi vì em đi cả ngày cũng mệt rồi. Vâng ạ. Nguyên ăn nhiều vào con nhé. Làm tí nữa anh vào bếp nấu thêm nước nóng là cho con tắm được ấm. Và con mới đi tiêm thầy này. Vâng ạ. Con ăn cá không? Không. Nguyên nào? Rau dớn đầu mùa ăn giòn và ngon quá anh ạ. Anh thấy ngon lắm nên là anh cũng hái. Mang bộ lấy cơm đợi con nhé. Hôm nay anh hái rồi, chắc phải cách một vài ngày nữa em mới có thể đến đây hái được anh ạ. Bởi vì mùa này thì cũng là mùa rau dớn mỏng mà, mùa mưa nữa nên là rau dớn lên tốt lắm. Vâng, vậy thì tốt rồi, mình lại có thể thu hoạch rau dớn ra chợ để bán. Anh thấy người dân ở ngoài thị trấn họ cũng rất thích ăn loại rau này đấy. Vâng, ra đó thì tuy xa một chút nhưng bán giá lại rất tốt anh ạ. Mẹ lấy thêm trứng cho con nhé. Có thích ăn trứng hấp lắm, ăn nó ngọt anh ạ. Cơm anh nấu nhiều lắm đấy. Vâng. Hôm nay em với con đi cả ngày cũng thấy đói và mệt anh ạ. Nên chắc chắn là nồi cơm của anh em và con cũng sẽ ăn hết đấy. Em cứ ăn nhiều vào. Thế chúng ta lại nấu cơm phải ăn. Vâng. Con hôm nay đi tiêm này có khóc không em? Con không khóc đâu anh ạ. Bác sĩ còn khen là con rất ngoan và dũng cảm. Bằng tuổi với con, nhiều bạn khóc to lắm. Thật à? Vâng. Con ngoan. Có nhiều anh chị lớn hơn tiêm mà vẫn khóc. Thế mà Nguyên nhà mình lại không khóc đâu. Con thật dũng cảm. Đây nào. Đây. Con cứ cố gắng ăn nhiều vào cho nhanh lớn nhé.